Turn right, bên rẽ bên trái. Turn left, rẽ bên phải. On the left, ở bên trái của bạn. On the right, ở bên phải của bạn. At the corner, ở góc phố. Opposite, opposite, đối diện. Between, between, ở giữa. Continue or keep to là tiếp tục, đi tiếp. Go past, go past, đi qua. Go straight ahead, go straight ahead là đi thẳng đường dưới kia. Take the first on the left. Làm đi đi xuống cái ngã rẽ đầu tiên thì sẽ rẽ bên trái. Hoặc là take the first on the right. Đi đến xuống cái ngã rẽ đầu tiên kia thì mình sẽ rẽ bên phải.